Này quan trọng là để xác định được các vị trí của các rãnh não, rãnh vỏ não, đặc biệt là các rãnh trung tâm, trước trung tâm hay sau trung tâm ấy. Thì trên hình ảnh thì chúng ta cần phải theo dõi các cúp từ trên cùng xuống dưới. Les sillons de la face externe, par exemple la vallée sylvienne, les sillons frontal supérieur, frontal inférieur, temporal supérieur, temporal inférieur, ils sont mieux visibles en coupe sagittale, soit en IRM, soit des reconstructions de scanner. Các rãnh não như là nằm trong theo cái cúp corona như rãnh sigmoid này, các rãnh thái dương trên hay dưới hay các rãnh trán trên trán dưới, thì các rãnh này thì được xác định rõ hơn trên các hình tái tạo corona, cổng từ hay cũng như là các vi tính. Les sillons de la face inférieure, on les voit bien sur des coupes coronales, par exemple d'IRM. Cái rãnh não ở phần dưới thì cũng xác định bằng cúp corona. Alors là, c'est une coupe axiale, c'est l'IRM, c'est l'UT1 ou l'UT2. Đây là một cái hình ASEAN, cổng từ ASEAN. Trên này là cái hình ảnh trên chuỗi sông gì? T2, T2. C'est UT2. Où se trouve le sillon de Rolando, le sillon central? Ở đâu là cái rãnh Rolando và các rãnh trước và sau trung tâm này? Anh chị nào? Anh chị. Cần. Em ơi. Ra tay với chị. Rãnh trung tâm. Dưới. Lâu rồi. Không phải đâu. Alors, le sillon central, c'est quelque chose qu'il faut savoir reconnaître. Tout le monde doit savoir reconnaître le sillon de Rolando sur un scanner ou une IRM. Cái ông nói là cái rãnh Rolando, rãnh trung tâm này là rất quan trọng, cho nên mọi người đều cần phải biết hết, mọi người đều phải biết trên cổng từ như các lớp. Alors, sur les coupes les plus hautes, le sillon central, souvent, c'est celui qui va le plus loin vers la ligne médiane. Trên cái hình cắt ngang này thì cái rãnh trung tâm là cái rãnh mà nó đi sâu nhất về cái đường giữa này, gần đường giữa nhất là cái rãnh gần đường giữa nhất trên các hình cắt ASEAN. On a dit que le sillon central ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière d'habitude. Và hơn nữa là cái rãnh trung tâm là cái rãnh mà nó không nhận bất kỳ cái rãnh não ở phía trước hay phía sau này. Donc en avant, on a le sillon précentral qui reçoit, lui, le sillon frontal supérieur. Sillon précentral, sillon frontal supérieur. Cho nên chúng ta định đây khả năng đây cái rãnh trung tâm ở rãnh này. Còn cái rãnh trước trung tâm là cái rãnh nó nhận cái rãnh trán trước là ở phía trước. En arrière, on a le sillon post-central qui reçoit le sillon intrapariétal. Còn phía sau là cái rãnh sau trung tâm, nó nhận cái rãnh nội đỉnh ở phía sau. Voilà, donc le sillon central, c'est celui souvent qui va le plus loin vers la ligne médiane. Il ne reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Và chúng ta nhấn mạnh lại cái rãnh trung tâm là cái rãnh mà nó đi vào sâu nhất ở đường giữa và nó không nhận bất kỳ cái rãnh não ở phía trước hay phía sau nào. Souvent le gyrus précentral est plus épais que le gyrus postcentral. Còn thường thì cái hồi trước trung tâm ấy, nó sẽ dày hơn cái hồi sau trung tâm. Hồi trước trung tâm, hồi sau trung tâm, hồi trước sẽ dày hơn. Ở giữa là cái rãnh trung tâm. Souvent il a un peu une forme de W. Thường thì nó có dạng hình chữ V kép, W, không có C. Il y a souvent un petit rond ici. Ce petit rond, c'est l'aire motrice de la main. C'est la région qui commande les mouvements de la main. Cái phần mà nó hơi lồi cong ở phía trước đây là cái phần mà vận động cho bàn tay. Voilà, sur la ligne médiane, juste en avant, il y a un petit sillon, comme une moustache. Đấy. On appelle ça la pars marginalis. C'est juste en avant du sillon central. Marginalist. Pars marginalis. Ở phía trước thì gần cái đường giữa có các rãnh cái đông này nó giống như là các râu rãnh bờ. Donc ici on a le sillon central, ici on a le cortex moteur, ici on a le cortex sensitif. Ở phía trước của rãnh trung tâm nó là cái vỏ não vận động, ở phía sau rãnh trung tâm nó là cái vỏ não cảm giác. Le cortex moteur de la main, il est par ici. Le cortex moteur du pied, il sera plutôt par ici. Cái vỏ não của bàn tay thì ở đây là cái vỏ não vận động cho chi dưới ở phần trong sâu hơn, trong hơn. Voilà, où est le sillon central? Trên cái hình này thì đâu là cái rãnh trung tâm? Chắc là đấy anh chỉ
Đây, bên trên. Đó. Ok, c'est écrit d'ailleurs. Donc on a le sillon central, on a l'aire motrice de la main, le petit rond. Cái phần trước trung tâm thì cái phần vận động cho bàn tay này, nó gần cong vòng Si on va profond vers la ligne médiane, cái bàn chân ra phần sâu hơn ở trong cái đường dưới. une forme de W un peu. Cái hình chữ V kép này. Le gyrus précentral est plus épais que le gyrus postcentral. Cái hồi trước trung tâm thì nó dày hơn cái hồi sau trung tâm. La pars marginalis en avant. Cái phần gọi là phần bờ trong. Où se trouve le sillon central sur ces coupes de scanner? Trên các hình cắt lớp này thì các bạn anh ấy chỉ cho biết đâu là cái dãy trung tâm. Số 5. B. Xanh. Chỉ đến trần thôi. Pour le repérer, il faut partir des coupes les plus hautes, hein, puis on descend petit à petit. Để xác định thì chúng ta sẽ đi từ các lớp cắt trên cùng xuống. Donc effectivement, c'est celui-ci. Hein. Une forme de W, il va presque jusqu'à sur la ligne médiane. Là, on a le petit rond du cortex de la main. Voilà, puis si on a, pour le reconnaître ici, si on regarde juste cette coupe, c'est difficile. Cho để xác định dễ nhất, chúng ta đi từ cái lớp cắt trên cùng nhất, trên nhất, cái rãnh mà đi sâu nhất là tiếp cận đường giữa. Rồi có hình W, hình V kép và cái hình tròn của cái vùng chi phối với bàn tay. Nó đi từ trên xuống dưới. Còn nếu mà nhìn ngay từ cái cúp ở dưới để nói đâu là cái dãy trung tâm rất là khó. Voilà, donc il faut bien suivre coupe par coupe à partir du dessus. En haut c'est facile. Après on le suit, là on le suit ici, ici, ici. On sait que c'est celui-là. Cho nên chúng ta sẽ phải theo từng lớp cắt, từng lớp đi xuống dưới. Đây, đi xuống dưới đi trên cùng. Nó ở đây. Alors il faut faire toujours les coupes de la même façon, hein, chez tous les malades, et puis chez le malade toujours pareil. Cho nên là cái lớp cắt mặt phẳng cắt, cho nên chúng ta quan trọng là luôn luôn cắt theo đúng mặt phẳng. Cho tất cả các bệnh nhân này, một bệnh nhân chỉ chụp nhiều lần cùng theo cái lớp cắt như thế. Quand on est dans un plan parallèle au palais osseux ou au orbitoméatal, le sillon Rolando il est à peu près à la jonction entre les deux tiers antérieurs et le tiers postérieur du cerveau sur les coupes du haut. Khi chúng ta cắt cái lớp cắt ASEAN theo cái mặt phẳng, gọi là đôi mắt thần kinh, gọi là cái đôi mắt lỗ tai ấy, thì cái vị trí cái rãnh trung tâm thường nó ở cái chỗ nối là 2/3 trước, 1/3 sau, 2/3 trước, 1/3 sau. Par contre, si vous faites des coupes comme ça, le sillon Rolando il sera très en arrière. Et si vous faites des coupes comme ça, le sillon il sera plus en avant. Pardon. Comme ça, le sillon de Rolando il est la jonction entre les deux tiers antérieurs et le tiers postérieur du cerveau. Ouais. Si vous faites comme ça, le sillon il va partir plus en avant. Ouais. Et si vous faites comme ça, le sillon il sera plus en arrière. Đúng là khi mà chúng ta thay đổi cái mặt phẳng cắt thì cái vị trí của cái rãnh trung tâm nó thay đổi. Thì chúng nói là nếu mà chúng ta cắt như này thì vị trí nó ở chỗ nối 2/3 trước, 1/3 sau rồi. Nếu mà chúng ta cắt sâu thế này thì nó sẽ cái rãnh trung tâm sẽ ở phía trước. Còn nếu chúng ta cắt thế này thì nó ở phía sau. C'est pour ça qu'il faut toujours faire pareil, c'est plus facile. Où est le sillon central? Trên cái các lớp cắt này các anh chị biết đâu là cái rãnh trung tâm. Đây. Mạnh. Voilà, c'est ça, il est ici. Okay. Puis après on le suit, il est par ici, il est ici, il est ici, ici. Ok. Alors ça, c'est les petits trucs qu'il faut savoir pour reconnaître les sillons en haut de la tête. Donc le sillon central, il ne reçoit pas d'autres sillons.
Đây là cái gọi là các mẹo để chúng ta xác định được vị trí của các rãnh não. Thì cái rãnh trung tâm này thì nó không nhận các rãnh ở phía trước này. Le cortex moteur et le gyrus précentral est plus épais que le gyrus postcentral. Cái hồi trước trung tâm thì thường nó luôn dày hơn cái hồi sau trung tâm. Le sillon précentral il reçoit le sillon frontal supérieur. Cái rãnh trước trung tâm thì nó nhận cái rãnh trán trên, tiếp nhận. Le sillon postcentral il reçoit le sillon intrapariétal. Cái rãnh sau trung tâm thì nó tiếp nhận cái rãnh nội đỉnh ở phía sau. Voilà. Donc il y aura peut-être une question au test là-dessus. Có thể đây là cái câu hỏi mà trong các bài kiểm tra chúng ta sẽ. C'est important. Il faut savoir reconnaître le sillon vraiment d'eau. Hay lâu bài thì Voilà, sur une vue 3D, c'est pareil. trên cái hình tái tạo 3D cũng tương tự thì On a le sillon central en forme de W avec le rond du cortex moteur. cái rãnh trung tâm là có hình chữ V kép và phần đồi phần vỏ não chi phối bàn tay. Le sillon précentral ici et là qui reçoit le sillon frontal supérieur. Cái rãnh trước trung tâm ở phía trước nó nhận cái tiếp nhận cái rãnh trên này. Le sillon postcentral qui reçoit le sillon intrapariétal.